vui vẻ đi học. Tuy nhiên thì không thể một tuần mình đưa hết được, lý do là nếu mình đưa đi á thì mình phải đi cả về mất đâu đó cả 1 tiếng đồng hồ, mà sau đó mình lại chuyến đi thôi, chuyến về mình làm vừa một lần nữa mình hết 2 tiếng đồng hồ. Tính ra thì mình mua buổi tối thì mình cũng hết buổi tối thì mình còn trở về nhà với cơm nước và tắm rửa là mình đã tới giờ đi ngủ rồi. Sáng hôm sau lại phải trở lại đi làm. Thì cái mục tiêu riêng cho mỗi người không có. Ví dụ bạn có thể đi học thì nhưng mà bù lại thì mình lại không làm gì hết. Mình khi mình không thể làm ngoài như thế được. Trong khi là cuối cùng mình quan hệ thì mình nghĩ là có thêm bạn thì mình sẽ có thêm một màu sắc mới. Tuy nhiên thì cái không gian thì nó chỉ có chừng đó. Cái màu sắc của mình, màu sắc mới này thì phải đè lên màu sắc khác. Là do vì lý do đó mà chia tay. Không biết là khi mà anh nhận ra cái chuyện đó thì anh đã thử cái cách nào để mình giải quyết cái tranh cãi trong cuộc sống chưa? Ở thời điểm đó thì mình có chứ, mình bắt buộc mình hiểu vấn đề vậy thì mình bắt buộc phải cắt giảm khoảng thời gian mà mình sử dụng cho giải trí một mức gọi là gần như triệt để luôn. Thì như mình thích đánh cầu lông thì mình thích đánh chơi đá banh thì mình cắt hết gần như 2 cái thời gian đó. Việc của mình gần như là chỉ còn ở cạnh bạn vào buổi tối như mình đi chơi hoặc là giúp đỡ bạn chuyện đi học đi lại. Còn lại là mình dùng hết thời gian đó dùng để phấn đấu cho mục tiêu cá nhân trong học tập và làm việc. Tuy nhiên thì nó vẫn cấn qua. Khi mà cấn qua như vậy thì lại bắt đầu mâu thuẫn mới, nghĩa là mình đã giảm hết mức có thể rồi. Tuy nhiên mình vẫn không thể trung hòa được cho cái công việc và cái mục tiêu. Tức là khi mà theo cách em nghĩ thì cái cách giải quyết của anh sẽ là anh sẽ hiểu và anh sẽ quyết định rằng là mình sẽ giảm cái thời gian lại, giảm cái thời gian cá nhân của mình lại để tăng cái thời gian ở các bạn lên. Nhưng anh có từng nghĩ đến việc chia sẻ hoặc là giải thích rất nhiều về cái thời gian cá nhân hoặc là những cái mục tiêu học tập của mình, hoặc là lắng nghe bạn thử là có nghĩa là anh nghĩ đối với bạn thời gian nhiều nó không phải vấn đề mà có thể nó là chất lượng của thời gian chẳng hạn. Tại vì như anh có chia sẻ là anh với bạn đã ở bên cạnh nhau là chỉ một buổi sáng, nhưng ở đâu đó với bạn như vậy là chưa đủ, và anh cũng đã rất cố gắng tiết giảm cái thời gian cá nhân của mình lại hết sức có thể, gần như là tuyệt đối để dành cho một các bạn. Nhưng bạn cảm thấy như vậy là chưa đủ thì anh có nghĩ là cái mấu chốt nó nằm ở một cái thứ khác ngoài cái chuyện thời gian nhiều cái Thực ra mình cũng có nghĩ tới, nhưng mà mình tìm ra được câu trả lời kiểu như là mình cũng thấy là ở đây các cặp việc khác họ cũng ở đây họ cũng cần phải lên đi đâu. Mình còn gặp trong công ty với một những người khác họ khác công ty thì gần như là bắt buộc là họ không có thời gian mà gặp nhau buổi sáng. Nhưng mà vấn đề là mình cũng không tìm được cái lối thoát cho cái câu hỏi của mình. Nên là cái phương pháp tổng hợp của mình vẫn là giảm tải nhất có thể cái thời gian giải trí của mình xuống để cố gắng trung hòa cái mục tiêu và cái thời gian ở bên cạnh. Vì rõ ràng là mình cũng cảm thấy là mình để nâng chất lượng cuộc gặp mặt mình lên thì hiện tại mình cũng
biết làm sao để nó lên cao hẳn ở một mức mới. Ví dụ như bình thường mình có xem phim này, mình có đi chơi đi dạo, tụi mình có chơi thể thao chung nữa, nhưng mà tạm thời những ý tưởng của mình chỉ dừng ở đấy. Mình chưa có một ý tưởng nào mới, hoặc là mình cũng cảm thấy là nếu có một ý tưởng mới thì nó cũng sẽ thực hiện một hai lần gì đó, bắt đầu nó sẽ mới lại, nhưng mà lần sau thì nó sẽ cứ lại bị lặp lại. Vậy anh có em nói anh có rất là nhiều băn khoăn mà anh cũng đã suy nghĩ tìm giải pháp về vấn đề này rất nhiều. Thì không biết là anh có từng ngồi xuống thấu trao đổi với bạn là thật sự xem là cái điều bạn muốn nó là gì, và làm cách nào để mình có thể nó giống như kiểu là hai người cùng ngồi bạn xuống và cùng giải quyết một bài toán, có được gì đây? Có chứ bạn. Mình khi mà tụi mình xảy ra cãi vã thì thực chất thì không phải cãi, tụi mình giận nhau thì trong mình cũng là hỏi là giờ mình nên làm gì, thì thực sự là mình không biết phải làm gì hết. Thế là mình có hỏi trực tiếp thì bạn cũng cho mình một vài câu trả lời. Nhưng mà nó không phải là một hành động cụ thể, mình vẫn cảm thấy có gì đó rất là chung chung, như là kiếm cách nào đó để nâng cao chất lượng của cuộc gặp. Mình hãy thể hiện rằng mình chú ý nhiều hơn, quan tâm nhiều hơn. Chỉ có vậy thôi. Nên là mình cũng kiểu mình cũng rất là mông lung, vì cái câu trả lời của mình đại biểu nó cũng hoàn toàn là chung chung, nên là mâu thuẫn của tụi mình vẫn mãi không giải quyết được. Anh nói thật sự là ví dụ như là với bạn thì thời gian chất lượng nó có nghĩa là như nào, mà sự chú tâm, sự để ý của anh đối với bạn thì em có thể cảm nhận ở đây là sự chú tâm của anh đối với bạn nó quan trọng của bạn. Thì anh có từng hỏi bạn là nó thật sự là gì, tức là mình làm sâu hơn câu là những cái lời bạn nói nó đang đại diện cho cái gì. Tại vì từ góc nhìn của mình đang cảm thấy mông lung, tức là đang có một cái sự nào đó mình không hiểu được nhau ở đây. Chưa. Thì cái câu hỏi này nó sẽ hơi ngoài lời một chút, đó là trong những cái vấn đề khác ở trong cuộc sống, thì khi mà xảy ra một cái vấn đề, một cái khó khăn thì cách giải quyết thông thường nó sẽ như thế này. Thì trong mối quan hệ này tôi hay là em đang muốn nhắc tới những cái vấn đề khác ngoài mối quan hệ luôn, ví dụ như là trong công việc chẳng hạn, trong gia đình, hoặc là bạn bè, thể thao. Mình cái này thì có lẽ là mình trích dẫn từ của bạn. Lời của bạn nói là mình hay né tránh theo cái cách là mình không thường hay nhìn thẳng vào vấn đề ngay tức, mình thường là cho cái vấn đề nó dịu bớt đi, xong rồi mới bắt đầu tìm cách giải quyết. Ngoài những vấn đề công việc ra thì phải chạy cho đúng thời hạn mình nói rồi. Còn cái vấn đề khác đó, thì theo kiểu là ví dụ như cái nhau nghe chẳng hạn, thì bắt đầu phát triển, thì cái thói quen mà mình hay sử dụng đó là mình sẽ đi ra mặt, thì mình làm một cái gì đó cho mình thoải mái đi, thì mình có một cái tâm thế mới, mình bình tĩnh lại rồi đó, thì thường những cái đó giúp mình sẽ thấy tốt. Thì
khi mình bình tĩnh lại rồi tâm thế nó hoàn toàn mới so với lúc mình nóng giận, thì lúc đó mình cũng được tìm ra cái phương thức giải quyết. Vậy là theo em hiểu thì cái phương thức giải quyết nó sẽ tới từ bản thân anh luôn, tức là anh sẽ là người tìm ra phương thức giải quyết cho mọi vấn đề. Có là cái mối quan hệ của hai anh chị đó thì cái hành động gì từ chị khiến anh cảm thấy là anh có động lực và có nhiều sức mạnh hơn? Như mình có nói với nãy, bạn dành cho mình một sự tôn trọng đúng mức, và điều đó là một cực kỳ hạnh phúc, và cũng là vì điều đó mà gọi là theo như câu hỏi là có sức mạnh nhất luôn. Gần nhất là ví dụ như một điển hình nhất là trong công ty mình có một cuộc thi gọi là thành viên có cuộc thi thanh văn, thì mọi người cũng không hiểu vì sao mọi người hay nói mình là gọi là tự nhiên nghiễm nhiên mà có con số điểm đó, nghĩa là bình thường thi đó khoảng 500-600 gì đó, thì 500-600 mình sẽ được nhận khoản tiền thưởng nhỏ. Nhưng mà có việc thi đó thì mọi người hay nói là tự nhiên là mình có, không biết vì sao mọi người hay nói vậy nữa, nhưng mà có mình nói vậy. Nhưng mà thực chất này mọi người ai cũng biết là mình bắt đầu từ con điểm thấp nhất, từ con số 200 đổ lên, thì thực chất là khi mà mình nói chuyện với nó một lần thì không vấn đề, nhưng mà khi mà ai cũng nói vậy cả thì mình không có vui. Từ lúc đó bạn có nói với mình là em biết là phải nỗ lực làm sao trải qua cái cách biểu diễn đó, thì không giống như mọi người thì lao vào học tập. Nó rất quan trọng, và em cảm biết là anh là một người hay thể hiện bản thân mình là ok mình sẽ cố gắng cho mình thành, và mình sẽ chỉ sau ra cái kết quả cuối cùng thôi, chứ nó không phải là mình sẽ thể hiện cả cái quá trình mình nỗ lực như thế nào. Và chính cái sự ghi nhận, cái sự quan sát, cái sự nhìn thấy của bạn là một cái rất quan trọng đấy. Em hỏi thêm là một cái điều gì mà anh cảm thấy chưa hài lòng của chị và muốn chị thay đổi? Giả sử thì người bạn của mình thì mình nghĩ là bạn cần chú ý vào sức khỏe của bạn. Ví dụ như công ty có hỗ trợ cho bạn chuyện học, tuy nhiên thì mình trước đó thì mình có nói với bạn là trước tiên mình phải sức khỏe đó. Người bạn của mình khá là yếu, riêng việc ở công ty không đã gần như là hút cạn năng lượng của bạn, mà bạn cũng quyết định học thêm. Thì nếu mình chỉ được không tốt hơn, nhưng bạn cần phải đảm bảo là sức khỏe của bạn ok. Tuy nhiên thì bạn ký nhiều quá, và cái công việc cái công ty bạn cũng nhận rất là nhiều, thì như là bạn kém rất là nhiều thứ. Đặc biệt là sau giờ làm các bạn còn tham gia các công việc của bên tôn giáo, thiên giáo, ngoài giờ học ra nữa, rồi bạn còn đàn với cả đàn piano, violon, thì bạn tối là trễ rất là nhiều hôm, đi về thấy hơi khó chịu cái bụng nên là bỏ cơm tối luôn. Thế thì cái khoản đó là cái khoản rất là không
thấy như vậy thì không có sức khỏe thì không làm được gì hết. Em thấy đó là sự lo lắng và quan tâm của anh dành cho bạn. Mặc dù là anh vẫn tôn trọng cái quyết định của anh về những cái vấn đề mà bạn làm, anh không có cấm đoán bạn, nhưng anh muốn bạn làm với một cái tuy là muốn phải đảm bảo cái sức khỏe